mình chung xóm, chung dòng sông, chung một bên đò. Chiều nào đò đưa đôi mình về dưới cơn mưa. Mưa làm ướt chiếc áo bà ba, anh chợt nghe lòng mình xót xa. Hẹn thề kề bên lòng anh sao xuyên giấc mơ thuyền hoa. Ngày nào đôi mươi anh và em vẫn thường ước hẹn. Ngày sau đẹp duyên đôi mình hạnh phúc trăm năm. Anh làm chú rể dáng hiền lương, em làm dâu hiền thật dễ thương. Họ hàng mừng vui cầu cho đôi lứa yêu nhau trọn. Bằng lòng theo anh đôi mình chung dưới một mái nhà. Bằng lòng đi em còn chờ đợi chi đây. Anh thề yêu mãi chỉ mình em, như con đò cắm sào một bên sông. Dù trời mưa giông, dù cho bao tố vẫn không xa rời. Bao lâu rồi ai đâu hay,
ngày cứ thế trôi qua miên man, riêng anh một mình nơi đây. Những phút giây trôi qua tầm tay, chờ một ai đó đến bên anh, lặng nghe những tâm tư nào. Là tia nắng ấm, là em đến bên anh cho vơi đi ưu phiền ngày hôm qua, nhẹ nhàng xóa đi bao mây đen vây quanh cuộc đời nơi anh. Phút giây anh mong đến tình yêu ấy, giờ đây là em, người anh mơ ước bao đêm. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ôm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Nắng trong anh không xa rời. Mình đi dẫn lối, ngày sau có em luôn bên anh trên con đường ta chung lối. Niềm hạnh phúc như trong cơn mơ chưa bao giờ anh nghĩ tới. Phút giây ta chăm nhau tình yêu ấy, giờ đây là em. Bạn gái, nhân dịp hôm nay là ngày lành tháng tốt, gia đình họ nhà trai được sự đồng ý của họ nhà gái, chúng tôi đến đây để làm cái lễ hỏi cho hai trẻ gồm 6 mâm, trong đó có trà, rượu, trái cây và bánh. Cái thứ nhất là xa trình mấy cái lễ này rồi thì sau là xin được trình những cái phẩm vật cho cháu gái, cháu dâu. Cái này chúng tôi là bên nhà trai đây cũng là người ta là 6 cái lễ luôn. Thì cũng hôm qua thống nhất đã thống nhất với nhau rồi. Thôi với anh cứ là giới thiệu từ ba đường lễ, lễ gì xong rồi cũng có một lần rồi đó. Là chúng tôi nhận lễ là bắt đầu xong là chúng tôi là chúng tôi cần cái gánh gọn không có lần sao. Cháu dâu một đôi bông vàng 24, một chỉ ngọc thêm một cặp nhẫn vàng 18, nhẫn cưới. Dâng song thân yêu dấu, tặng đó hoa hồng
tình yêu bơ ngỡ giấc mơ hồng, để một ngày tình kết trái nhịp rộn ràng tin say đắm với tình yêu. Thứ này đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Thứ này đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau suốt đời. Mẹ chồng cho cô dâu đưa mẹ chồng trao chứ, mẹ chồng trao đó. Trao đi. Để chơi trao đúng không, đại diện cho. Mẹ tưởng mẹ à, đúng rồi tôi đưa tay cho em nhìn rồi nhìn tôi tươi này hôm nay kéo người ta đi cho chồng con thôi, kéo đi đi nhìn hai con này rất là đáng nhớ hai con tình cha con là bao nhiêu cái gì mà nó mình chỉ lách chồng. Giờ ngày 20 tháng 10 âm lịch, kính thỉnh họ nhà gái về dự buổi lễ tân hôn cho hai trẻ tại Bình Dương. Rồi xin kết thúc của mẹ. Chỉ thì có nó làm dâu liên, nó dẫn đường xuống bà con đi ha. Hai chú dẫn đi cái gì của hai chú dưới rồi. Cảm ơn. Rồi, hai chị em cùng đi ạ. Cảm ơn. Tôi nhận lời. Rồi, đưa lên. Tôi thấy hai. Không biết phải nói thế nào.
để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi em nhìn anh là em thấy cuộc đời em là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong em vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là em đôi khi khó nói nên lời, mong anh hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Em yêu anh, em yêu anh như thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong em bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Em vẫn còn nhớ lần đầu tiên ta gặp nhau, chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối em yêu một ai trên đời. Em không còn mơ gặp và yêu ai được nữa. Giờ em đã có anh đây rồi, cùng anh đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong em vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là đôi khi em khó nói nên lời, mong anh hãy cảm nhận thôi. Sông rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Em yêu anh, em yêu anh nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong em bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Em yêu anh nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong em bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Cảm giác trong em bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Just begun.
Du dương câu ca trong vòng tay nồng say từ holiday. Bên nhau cho thời gian ngừng quay nồng say từ holiday. Tình như gió mây khi ta kề bên. Đêm hoang ca cùng quay nồng say từ holiday. Yo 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 right right right. That you want a holiday, so many miles away, out in the sun. The fun has just begun. That you want a holiday, so many miles away, out in the sun. The fun has just begun. Người tình ơi hãy cùng tay nắm tay, ta cùng bước trên con đường nắng ban mai vàng. Người tình ơi hãy cùng vai sát vai, ta cùng sánh bên nhau kề mãi tay trong vòng tay.
Một ngày tình cờ em bước đến, nụ cười ngọt ngào bao thương mến, mở khóa trái tim của anh lạnh giá bao ngày. Mỗi tối anh nằm mơ em có hay. Lời hoài bao lâu chẳng thấy lối xa, lạc giữa năm tháng ôm cô đơn. Ngoài kia mưa giông bão tố rất cần đôi tay, một lần được biết đâu là yêu. Sương hay khói, mù phương không lối, nắm chắc tay dù bước nhau qua vùng tối. Đôi chân ta tìm về nơi ngập tràn ánh dương, lại thấy mình sâu trong mắt nhớ hơn. Đã bao ngày nhớ, đã bao ngày mơ, vừa đau vào môi khi bên nhau đêm từng ngày đã. Trái tim của anh lạnh giá bao ngày, mỗi tối anh nằm mơ em có hay. Lời hoài bao lâu chẳng thấy lối xa, lạc giữa năm tháng ôm cô đơn. Ngoài kia mưa giông bão tố rất cần đôi tay, một lần được biết đâu là yêu. Sương hay khói, mù phương không lối, nắm chắc tay dìu bước nhau qua vùng tối. Đôi chân ta tìm về nơi ngập tràn ánh dương, lại thấy mình sâu trong mắt nhau. Đã bao ngày nhớ, đã bao ngày mơ, vừa đau vào môi khi bên nhau đêm từng ngày. Dù cho tháng năm đi qua, mà trong hai mái đầu.
khấu hôm nay chúng ta đang cùng chiêm ngưỡng hai bông hoa thật sự là xinh đẹp và hạnh phúc nhất, phải không ạ? Vâng, cô dâu thị hảo của chúng ta rất là xinh đẹp và dịu dàng nét na cho tà áo người của mình. Và chú rể Trọng Duy cũng thật sự là điển trai và cũng rất là phong độ, phải không quý vị? Và để có một hình ảnh thật sự là trọn vẹn và rất nhiều niềm vui trong ngày hôm nay thì chúng ta không thể nào quên nhắc đến những đấng sinh thành. Và bây giờ cho phép tôi xin được trân trọng những giới thiệu đại diện của hai bên gia đình cùng hướng về sân khấu. Đầu tiên về phía đại diện của nhà gái chủ hôn, chúng tôi xin được trân trọng được giới thiệu bố của cô dâu, ông Phạm Xuân Lộc, và chị Bảy, chị ruột của cô dâu, bà Nguyễn Thị Nga. Về phía đại diện của nhà trai, chúng tôi xin được trân trọng kính giới thiệu ông Lê Thành Trung và bà Lê Thanh Tuyền là hai bậc song thân của chú rể. Của bố và chị của cô dâu cũng như bố mẹ của chú rể đã được tô điểm trên nền cảnh của trung tâm tiệc cưới và sự kiện bảo thanh của chúng tôi và được sự chứng kiến của tất cả quý vị quan khách. Và chúng tôi tin chắc rằng đây sẽ là một hình ảnh không thể nào quên được trong cô dâu và chú rể và sẽ không thể nào thiếu đi những tràng pháo tay của tất cả quý vị. Một lần nữa để chúng ta cùng hoan hỷ và chúc mừng. Hôm nay thì hai bên gia đình cùng với cô dâu và chú rể đang đón nhận rất nhiều những cung bậc cảm xúc, đặc biệt là sự hiện diện đông đủ của tất cả quý vị đã mang đến cho ngày cưới hôm nay rất nhiều niềm vui. Và để đáp lại một tấm lòng chân thành ấy, nhiệt tình ấy của tất cả quý vị khách quý, thì ngay bây giờ chúng ta hãy cùng lắng nghe những lời chia sẻ và phát biểu của gia đình để gửi đến cho tất cả chúng ta ngay sau đây ạ. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa bạn bè hai họ, kính thưa bà nội hai bên, kính thưa quý cụ ông cụ bà, quý cô dì chú bác, quý anh chị còn xa, kính thưa bạn bè thân hữu, chiến hữu, quý cô quý em quý cháu, bạn tình làng nhà xóm xóm láng giềng gần, hôm nay hai gia đình chúng tôi tổ chức được tặng hôn cho hai con Phạm Thị Háo, Tránh Diên Cô, Lê Trọng Duy. Sự chiếu cố nhiệt tình của quý đón khách để bỏ thời gian hoàn nhập với bố đến nay chung vui cùng hai tình chúng tôi một lần nữa tôi xin chân thành cảm ơn. Không quên chúc quý đón khách luôn luôn sức khỏe dồi dào, gặp nhiều điều may mắn. Cuối cùng nhà được bữa hôm nay và gia đình chúng tôi nhân viên phục vụ có gì thiếu sót mong quý vị đón khách bỏ lại cho gia đình tôi chân thành cảm ơn. Thưa quan viên hay họ, thưa toàn thể quý vị, chúng ta đã cùng lắng nghe những lời phát biểu rất đầy đủ, rất ý nghĩa và sâu sắc của gia đình để gửi đến cho toàn thể quý vị đang có mặt trong ngày cưới hôm nay. Xin được chân thành cảm ơn những lời phát biểu của gia đình rất là nhiều ạ. Thưa quý vị, khách quý kính mến, còn điều gì tuyệt vời hơn nữa khi chương trình tiệc mừng lễ hôn nhân hôm nay của cô dâu Thị Hảo và chú rể Trọng Duy được long trọng tổ chức tại trung tâm tiệc cưới và sự kiện bảo thanh của chúng tôi. Cho phép Minh Phát xin được thay mặt cho hai kiếp của chương trình xin được chân thành cảm ơn hai bên gia đình cô dâu và chú rể đã tin tưởng và tín nhiệm chúng tôi đồng hành để tổ chức một sự kiện trọng đại này. Cho phép tôi một lần nữa xin được gom lại hết tất cả những suy nghĩ, những lời chúc tốt đẹp của quý vị để dành tặng đến cho hai bên gia đình cô dâu và chú rể. Chúc cho hai bên gia đình có thêm dấu hiền và rể thảo. Xin được kính chúc cho tình xuôi gia của hai bên gia đình ngày càng keo sơn thắt chặt hơn và xin chúc cho tình yêu của cô dâu Thị Hảo, chú rể Trọng Duy sẽ mãi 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 hạnh phúc bên nhau. Và ngay sau đây xin được mời chú rể và cô dâu sẽ cùng đón nhận một phần quà thật sự là ý nghĩa, thật sự là tuyệt vời từ trung tâm tiệc cưới và sự kiện bảo thanh của chúng tôi. Xin một tràng pháo tay của quý vị. Với nghi thức các bạn nguyện đường xin trân trọng chúc mừng. Bình định có núi bọc phu, có đồng thì đại có cù lau xanh.
về anh ở với em. Tin trong nghĩa là giờ trọn đời bên nhau. Thưa quý vị, ý thức cái ảnh cưới của cô dâu và chú rể để gửi đến cho tất cả chúng ta một thông điệp rằng bắt đầu từ ngày hôm nay họ cùng chung tay chia ngọt sẻ bùi và cùng chung tay xây dựng cuộc sống hạnh phúc cho hai đám cưới trong ngày vui hạnh phúc nhất của đời mình. Là để yêu em sinh ra là để yêu anh và ta sinh ra là để thuộc về nhau. Thưa quý vị, ngày qua ngày tình yêu trải dài khắp thế gian. Xin được mời tất cả quý vị chúng ta hãy cùng nâng chén bên đồng thay cho những lời muốn nói và cùng đồng thanh hô thật lớn để chúc mừng ngày hạnh phúc hôm nay nhé quý vị. Xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng nâng ly nước giải khát của mình lên được không ạ quý vị? Nâng thật cao lên cho Pháp Thái được không ạ? Đúng rồi ạ. Xin mời. Một. Của trung tâm tiệc cưới và sự kiện Bảo Tàng. Xin kính chúc quý vị có một buổi tiệc cưới hôm nay vui vẻ và hạnh phúc. Và bây giờ xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình, cô dâu và chú rể hãy cùng đi đến từng bàn tiệc để nhận được những lời chúc tốt đẹp từ quý vị của khán giả. Chiếc nhẫn thiêng liêng trong ngày vui lứa đôi tuyệt vời. Chào anh chiếc nhẫn thiêng liêng trong ngày vui lứa đôi rực rỡ. Cùng hát lên lời trái tim, giữ tình yêu dâng song thân yêu dấu. Sao thương nhớ ngày đầu tình yêu bơ ngơ giấc mơ hồng, để một ngày tình kết trái nhịp rộn ràng tim say đắm với tình yêu. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau. Say đắm với tình yêu. Từ nay
tôi có đôi lời thành thật cảm ơn mọi nhà gái đã tiếp đãi mọi nhà trai thật là chu đáo và nhiệt tình. Tôi thành thật cảm ơn và cảm ơn mọi nhà gái đã tiếp đãi và dùng bữa tiệc bữa hôm nay thật là ngon miệng và thành thật là cảm ơn. Chúc tất cả bà con cô bác họ nhà gái được nhiều niềm vui và hạnh phúc và để tiếp tục làm những nghề. Tôi xin góp vui bạn nhà giọt buồn không tên. Thank you.
Thank you.